Ở tập trước nhóm Tần Thiên phân tán dụ địch rơi vào bẫy mà nhóm anh đã bố trí trước, Salmon Son phát hiện có bẫy, hắn đã thổi còi ám lệnh cho đám hải tặc rút lui. Đám hải tặc di chuyển đến cánh đồng tuyết theo lệnh của Salmon Son, Pokuma và Pohama đến dụ đám hải tặc mà không được. Tần Thiên vẫn dùng kế sách cũ mai phục tập kích nếu chúng lên núi tìm thức ăn. Salmon Son hắn có kế sách dùng trận tuyết lở thì sẽ lòi ra chuột, hắn cho 4 nhóm hải tặc lên núi vừa săn đồ ăn, vừa tóm nhóm Tần Thiên. Sau một hồi thì phải thổi còi báo hiệu một lần. Nhóm Tần Thiên đã hạ được một nhóm hải tặc. Sau khi chôn cất, nhóm anh định rút lui thì nghe thấy 3 tiếng còi báo hiệu. Đó chính là mồi câu xác định vị trí của nhóm Tần Thiên. Salmon Son thấy có 3 tiểu đội phản hồi lại thì biết cá đã cắn câu. Mục đích của hắn tạo ra âm thanh to làm nở tuyết. Hắn đã chuẩn bị đội kèn đến, hắn ra lệnh mọi người thổi còi về một hướng đến ngọn núi không có tiếng còi hồi đáp. Mấy tên cầm còi hít một hơi thật dài để lấy lực thổi. Tần Thiên nhận ra lúc này, kêu mọi người rời khỏi đây. Mặt đất phủ tuyết chỗ Tần Thiên bắt đầu rung chuyển, âm thanh quá tần số decibel làm mọi người phải bịt tai. Chú thích: độ ồn là mức cường độ âm thanh của tiếng ồn, được đo bằng đơn vị dB, decibel. Tiếng ồn là những âm thanh không mong muốn, gây khó chịu cho người nghe. Tần Thiên cũng phải bịt tai, anh chửi thầm tiếng kèn quá lớn, anh bịt tai không có tác dụng. Anh nhìn chỗ một gốc cây thấy tuyết bắt đầu nứt phun ra khí, anh nhận ra sắp có một trận lở tuyết. Anh hét lên, mọi người mau rời khỏi đây, mau, mau, mau. Anh hét xong thì có một âm thanh ầm ầm xông tới, đó chính là tuyết lở đang đổ ầm ầm xuống. Mọi người hô hoán mau bảo vệ anh. Thống hiện lên, tốc độ tuyết lở ban đầu là 20 đến 30 m trên giây, kèm theo tuyết không ngừng giáng xuống, tốc độ sẽ ngày càng nhanh, đạt tới 97 m trên giây, còn nhanh hơn bão cấp 17. Anh dùng tốc độ báo săn cũng không chạy thoát, kể cả người khác anh phải nghĩ cách. Anh chợt nhìn thấy một thân cây to, lóe lên cưỡi nó mới thoát được. Anh bảo mọi người ra chặt để lại một khuyết. Một vài người trèo lên cây trước, lở tuyết bắt đầu đổ xuống, nó đánh bay những gì cản trên đường. Nhóm Tần Thiên đã ôm chặt thân cây, cây bắt đầu rơi ra khỏi gốc. Anh kêu mọi người tuyệt đối đừng buông tay. Tần Thiên thấy dự tính của anh đã thành công, dưới sự công kích của tuyết lở, thân cây sẽ ngã về hướng bị khuyết, thành công rơi trên mặt tuyết lở. Nick kêu anh quay lại nhìn phía sau, Tần Thiên quay lại nhìn thì thấy tuyết vẫn không ngừng. Pokuma gắng gượng ôm thân, chỉ đánh như vậy thôi. Anh kêu mọi người cẩn thận, tiếp theo sẽ tròng trành, cẩn thận bị đâm. Tuyết vẫn không ngừng đổ xuống. Anh nhìn thấy có một đống tuyết ngắn đường, vội kêu mọi người nằm xuống, chú ý bảo vệ đầu. Ở chỗ khác, Salmon Son hắn đang đứng nhìn chỗ ngọn núi tuyết lở, hắn nở nụ cười đắc ý, hắn vuốt râu, hắn thấy cảnh tượng rất đẹp và cảm thán trước sức mạnh của tự nhiên. Lúc đó, 3 nhóm tiểu đội về báo cáo với hắn liền thưởng cho chúng. Hắn cười bảo mọi người đi tìm nhóm Tần Thiên như thu thập bữa ăn cho bữa tiệc mà hắn đầy công xây dựng. Tuyết bắt đầu dừng đổ xuống, nhóm anh bất ngờ thấy bầy sói hoang. Azuba định chạy thì Tần Thiên gọi với lại đừng động đậy. Anh ta không hiểu lên cử động thì bị sụt xuống còn mỗi cái đầu trên mặt tuyết. Tần Thiên nhắc nhở mọi người cẩn thận do tuyết sau khi lở rất mềm không chắc chắn. Kata đợi một lúc rồi ra kéo Azuba lên còn chửi anh ta là đồ ngốc. Anh hỏi mọi người kiểm tra cơ thể mình xem có ai bị thương. Một vài người báo cáo đều bình an vô sự, một vài người báo cáo chỗ tôi có người bị thương, hôn mê. Tần Thiên thấy tuyết nở lớn như vậy, muốn bình yên vô sự đã không thể nào, tình hình bây giờ tốt hơn so với dự tính. Bỗng Pokuma báo với anh không thấy Vizu đâu. Tần Thiên nghĩ chẳng lẽ bị tuyết lở cuốn đi, anh kêu mọi người phải nhanh chóng tìm ra. Chắc bị vùi xuống tuyết rồi á men ơi. Nhanh chóng đào bới chứ không bị nghẹn thở cộng lạnh là chết. Pohama nhòm thấy hải tặc đang đi về hướng vị trí của nhóm. Tần Thiên thấy nhanh vậy chắc ngay từ lúc đầu chúng đã nghĩ muốn lợi dụng trận tuyết nở này rồi. Anh kêu tộc trưởng dẫn theo mọi người đi tấm trượt tuyết rời khỏi nơi này trước, vì tuyết tích xung quanh ít nhất cũng phải 2 mét. Kata, Nick và anh ở lại tìm Vizu. Anh vừa buộc tấm đạp tuyết vừa nghĩ không ngờ hải tặc cũng biết trượt tuyết, nhưng bọn chúng sinh từ Bắc Âu nên trượt tuyết là điều dễ hiểu. Nick thấy bọn sói hoang có con sói đen dẫn đầu, bọn chúng có động tĩnh. Nick liền cầm dao kêu Tần Thiên cẩn thận. Mọi người bắt đầu cầm vũ khí phòng bị chiến đấu. Tần Thiên thấy đây là đám sói đen trước đây, anh đang nghĩ trong cái rủi còn có cái xui, thì bất chợt chúng kéo Vizu ở dưới tuyết lên. Nick và Kata thấy vậy tưởng đàn sói làm gì liền định xông lên. Kata nhận con sói đen. Tần Thiên gọi 2 người họ lại ngay khi thấy đàn sói chỉ ngồi im, anh có rất nhiều suy nghĩ, con sói đen cũng trầm tư nhìn anh. Lúc này đám hải tặc đang tìm kiếm nhóm Tần Thiên, chúng lấy gậy sọc sọc xuống tuyết vì cứ nghĩ nhóm Tần Thiên bị chôn vùi trong tuyết, có tên chán không muốn tìm nữa, tên thì giục tìm nhanh còn về, hắn không muốn qua đêm ở đó. Bỗng có một tên chạy báo với Salmon Son vì thấy bên kia có vết máu. Salmon Son vừa khen vừa thưởng tiền cho hắn. Salmon Son đến chỗ đó, hắn thấy vết máu và dấu chân của sói. Gờ tin tưởng đám Tần Thiên bị đàn sói phát hiện rồi tha đi. Salmon Son lộ vẻ không vui, lệnh đuổi theo. Trong lúc đó ở chỗ khác, đàn sói hoang đang kéo nhóm Tần Thiên trên xe gỗ đi. Kata lo lắng hỏi Tần Thiên xem Vizu thế nào. Tần Thiên thấy có không ít vết thương nhưng ngoài ra không nguy hiểm tính mạng, chỉ cần nghỉ ngơi thời gian, Vizu sẽ tỉnh lại. Nick rất vui khi thấy Tần Thiên gọi được cả bầy sói làm trợ thủ. Tần Thiên rất khiêm tốn, anh nói chúng báo ơn, tục ngữ còn có câu, cứ vật vật trả ơn, và anh nghĩ, cũng may có bọn chúng nếu không Vizu đã mất mạng, và nhóm anh sẽ bị hải tặc bao vây. Nick, tộc trưởng, Naza khen nhờ lòng lương thiện lúc trước anh giúp bầy sói còn thả chúng đi. Nhóm anh đã trở về căn hầm, mọi người báo cáo tổng cộng 5 người chiến đấu, còn 27 người. Kata vẫn tưởng do vận khí xui gặp tuyết lở. Tần Thiên giải thích không phải do vận khí mà là, chúng đã đặt bẫy cố tình làm như vậy.
Chính âm thanh ở mức cực lớn sẽ khiến tuyết tích trên đỉnh rơi xuống, từ đó sinh ra phản ứng liên hoàn, dẫn đến cả mảng lớn tuyết sụp đổ, cuối cùng hình thành tuyết lở. Azuba vẫn không hiểu sao đám hải tặc biết ngọn núi của mọi người mà đến. Anh giải thích do còi hiệu lệnh kêu. Zana đã hiểu liền nói một tràng, nhiệm vụ mỗi nhóm hải tặc lên núi, cứ một khoảng thời gian lại hiệu lệnh một lần, nếu không có kèn hiệu thì chúng sẽ xác định vị trí ngay. Đây chính là mồi câu mà chúng tung ra. Ohama và Kokuma mới hiểu. Nick thấy kẻ địch quá đáng sợ, dùng đồng đội của mình thành mồi câu. Tộc trưởng lo lắng cho kế hoạch tiếp theo vì kẻ địch thông minh, có thể đưa ra y sách tương ứng. Tần Thiên liếc nhìn đám sói cạnh tấm vải nghĩ chắc chúng sẽ không đề phòng người chết. Sắc trời đã hoàng hôn, chúng lần theo dấu vết thì đến một đoạn bị phân tán. Jim vẫn tưởng nhóm Tần Thiên bị bầy sói ăn sạch, suối Bất Lão sẽ không có đầu mối. Salmon ra lệnh chia nhau ra tìm, một thi thể 200 vàng. Hắn còn lệnh nếu tìm được người thanh niên đặc thù chính là Tần Thiên thì thưởng 1000 vàng. Tần Thiên lúc này mà biết chắc sẽ cười khổ. Đám hải tặc khi nghe thấy nhao nhao chạy đi tìm còn hú hét, vì thấy phần thưởng hậu hĩnh. Khi trời bắt đầu sắp tối, Sadio đang lượn bay trên bầu trời. Ở một chỗ khác một nhóm hải tặc 8 người đang đi tìm nhóm Tần Thiên. Chúng nói chuyện tên thì vui, cứ 200 vàng một thổ dân, có tên nói thứ giá trị nhất là suối không già. Bỗng một tên nhìn thấy đàn sói đang kéo lê một thổ dân, hắn kêu mọi người nhìn. Đám hải tặc không nghĩ gì, chúng lao lên. 5 tên đầu không may sụp rơi xuống hố trông, mấy tên sau thấy vậy dừng lại ngay. Chúng thấy thổ dân kia đứng dậy cùng đàn sói. Bọn chúng ngạc nhiên khi thấy thổ dân vẫn còn sống. Biết là bẫy, chúng ngó đông ngó tây đề phòng mai phục. Có tên giục tên cầm kèn mau thổi ám hiệu, lệnh mọi người mau tới đây. Nhóm của Tần Thiên đang ẩn lấp trong cây, vội lấy khiên lao ra đẩy bọn chúng xuống. Tuyến đường ngắn số 1 thành công. Trong khoảng thời gian trước gặp được bầy sói hoang ở Tuyết Sơn, mọi người bàn nhau theo kế hoạch nếu bị chia ra nhiều tuyến đường chúng sẽ nghi ngờ. Tần Thiên hỏi Kata cảm thấy tuyết lở lúc nãy. Kata nói nếu không có anh e rằng mọi người đã bị đóng băng. Tần Thiên thấy đúng vậy, hải tặc sẽ nghĩ nhóm anh bị chết lại còn có vết chân đám sói nên ai cũng nghĩ bị tha đi. Bọn chúng sẽ không nghĩ còn tồn tại bẫy. Tần Thiên lấy que củi tạo cho mọi người thấy hướng đi của địch, anh cũng học theo bọn hải tặc lấy tiếng Sadio làm tín hiệu. 1 tiếng là hải tặc chia ra tìm, 2 tiếng kế hoạch thất bại, lập tức rút lui, không được ở lại, đợi cơ hội sau. Theo tuyến đường mà nhóm anh thiết lập, hải tặc phân thành 12 nhóm, mỗi nhóm khoảng 7 đến 8 người, tuyến đường ngắn 4, vừa 4, dài 4. Nhóm anh chia 4 nhánh mai phục ở cuối điểm ngắn xong lấy sói trở tới điểm vừa, xong cuối cùng tới điểm dài. Chiến dịch lại có ưu thế, có thể lấy ít địch nhiều. Phải chú ý thời gian chạy, cả quá trình không được để chúng thổi kèn giao lưu. Cho dù mọi người không tập kích được thì cũng phải giảm số lượng địch ở mức thấp nhất. Anh sẽ để Sadio giám sát toàn cảnh và truyền thư bất cứ lúc nào điều chỉnh chiến lược. Tất cả mọi người đều hô vang khi có niềm tin chiến thắng. Ở tuyến đường ngắn số 2 do Zana phụ trách đã chiến xong, chuẩn bị qua tuyến đường vừa số 2. Anh ta lo lắng không biết người khác thế nào rồi. Ở tuyến đường ngắn số 3 Nick phụ trách, có một tên đang định chém 2 con sói thì Nick ở đằng sau đâm xuyên qua tim hắn. Còn các tên khác đều bị đánh và xô vào hố trông. Hắn quay lại thấy đám thổ dân tập kích thì không ngờ bọn họ vẫn còn sống. Ở tuyến đường ngắn số 4, Kokuma và Ohama phụ trách thì bắn lia lịa ác mũi tên gió tới chỗ hải tặc. Phập phập phập, còn 2 tên hô chạy thì cũng bị xử nốt. Khi chúng ngã xuống vẫn không biết tại sao đám thổ dân vẫn còn sống. Tần Thiên, Kata và con sói đen đang đợi kết quả. Thấy Sadio bay về thì được biết mọi người đã xử gọn. Kế hoạch tiếp theo là đến tuyến đường vừa, thuận lợi hay không thì nhờ đám sói hoang. Anh thấy Salmon đang chạy tới. Ở tuyến đường vừa số 4, Salmon đang chạy. Kata có vẻ khẩn trương hỏi Tần Thiên vẫn phải đợi. Tần Thiên thấy Sadio báo thuyền trưởng hải tặc đi lối này nên anh phải đợi. Tần Thiên ngồi xuống nhìn dấu vết mà anh tạo ra. Anh hỏi Kata rằng anh ta đã đánh qua vài lần chắc hiểu biết Salmon, liệu hắn lần này có qua được bẫy của anh và Kata đặt ra không? Câu trả lời của Kata và Tần Thiên đều giống nhau. Salmon rất đáng sợ, vừa nhìn hắn đã phát hiện bố trí bẫy, rơi vào bẫy thì cũng không bị gì. Hai người nói chuyện xong thì nhìn xa thấy đám hải tặc cùng Salmon chạy tới. Anh và Kata chuẩn bị. Kata nghĩ nếu hắn chọn đường dài thì anh và Tần Thiên có thể chuẩn bị nhiều hơn. Hai người bắt đầu quay lưng với nhau cầm vũ khí tư thế chuẩn bị nghênh chiến. Kata lo lắng nói trước nếu giao chiến không nổi thì anh tìm cách chạy trốn còn Kata sẽ tranh thủ thời gian. Tần Thiên quyết tâm phải sống sót trên hoang đảo này, an ủi Kata chúng ta sẽ chiến thắng. Bọn chúng báo cáo với thuyền trưởng khi thấy thổ dân. Salmon nhao mày, nghĩ sao 2 tên này chưa chết, hay 2 tên này không hoàn toàn ở trên núi hôm trận tuyết lở. Tần Thiên chỉ ngón tay xuống ra y có bẫy dưới chân, tất cả đều bị rơi xuống. Tên Salmon hắn nhanh trí đạp thật mạnh tên rơi cùng, để có lực nhảy ra khỏi hố. Tần Thiên và Kata quả đoán không sai. Salmon chắp tay chống hông suy nghĩ, bọn chúng cố ý đợi, đám thổ dân chưa chết, chúng muốn chia tất cả số lực lượng của hắn ra. Salmon phải thổi còi ngay, mặc dù đám hải tặc không đáng sinh mệnh, nhưng ra biển căng buồm vẫn cần sức của bọn chúng. Tần Thiên và Kata thấy vậy vội lao nhanh vào hắn làm hắn phải dừng thổi, cầm rìu đỡ lấy. Hắn nghĩ phải giải quyết 2 người mới có cơ hội. Hắn cầm 2 rìu chạy xông tới chỗ của 2 người. Hắn tự tin sẽ tiễn 2 người lên đường trước. Tần Thiên cố nói chuyện để duy trì đến khi có tộc nhân khác hỗ trợ, vạn sự sẽ cát. Hắn không muốn nói chuyện với anh. Ở tuyến đường vừa số 3, Nick đang đụng độ với tên Jim có móng vuốt. Trên người hắn đã có vài vết xây sát. Hắn vẫn không ngờ đám thổ dân có thể sống sót qua trận tuyết lở lớn như vậy.
Những người khác xử lý nốt tên hải tặc còn lại. Hắn nghiến răng khi thấy tình thế bất ổn, nếu tiếp tục đấu, hắn sẽ bị bao vây, hắn phải chạy trước rồi tập trung những người khác. Hắn tung chiêu thật mạnh vào Nick rồi chạy. Nick đuổi theo. Lúc này ở tuyến đường vừa số 4, Tần Thiên đang chống đỡ lực dìu chém của hắn, lực mạnh quá chém cả vào vai của anh. Kata lên yểm hộ làm hắn nhảy lui về sau. Hắn nhoẻn miệng cười Tần Thiên, rõ ràng có kỹ năng và tốc độ chiến đấu cao siêu, theo lý mà nói thì là một chiến sĩ cường hãn không hơn không kém được rèn luyện từ trong thực chiến nhiều năm mà ra. Nhưng nhìn lực đạo của đao kiếm, sức mạnh của Tần Thiên còn không bằng một phụ nữ. Hắn đỡ quá dễ dàng với cả hai, bỗng hắn cười nhe răng rồi quay lưng với Kata để đánh Tần Thiên. Tần Thiên vẫn nghĩ sao hắn quay lưng với Kata, thì hắn giáng mạnh hai lưỡi rìu xuống anh, mắt hắn lúc này như quỷ hút máu. Tần Thiên do không thể chống đỡ được lực đạo của hắn nên người bị đập mạnh xuống đất, miệng phun ra máu. Kata thấy thế liền lao thương tới. Hắn quay mặt lại thấy vậy liền phản ứng nhanh, lên chỉ bị trúng tay. Kata không ngờ hắn có thể tránh vết thương chí mạng. Salmon Son miệng có chảy ít máu tươi, hắn nhìn Kata cười. Kata thấy vậy thì lấy hết lực để xuyên qua cánh tay hắn. Hắn thấy Kata tiến lên thì hắn cho thương xuyên qua tay, cầm chặt tay của Kata rồi một tay cầm rìu chém vào vai anh. Anh cố rút cây thương ra khỏi vai hắn, quỳ xuống đất nghiến răng ôm bả vai bị thương của mình. Hắn lồm cồm bò dậy, hắn nghĩ hắn vẫn có cửa chiến thắng. Hắn một tay cầm rìu chạy tới chỗ Tần Thiên. Tần Thiên để ý xem ra hắn muốn đột phá giết người yếu ớt trước. Tần Thiên cố gắng đứng dậy cầm kiếm, cơ thể do chịu nhiều thương tổn và thể chất mà run run. Hắn hét lên, trò chơi phải kết thúc rồi. Tần Thiên kêu con sói đen còn không đến giúp một tay, e rằng tí nữa anh và Kata sẽ phải nằm ngửi mùi đốt nhang. Hắn e dè khi thấy con sói đen chạy tới. Tần Thiên và Kata chạy tới. Tần Thiên ôm bụng, hắn định lấy rìu đánh anh thì Kata đến ôm nốt cánh tay cử động của hắn. Tần Thiên kêu sói đen chính lúc này tới cắn đứt đôi tay của hắn. Lúc này hắn mới tá hỏa kêu á á. Jin đang chạy tới chỗ ba người, còn Nick đang đuổi phía sau. Cô kêu sói cẩn thận thì không kịp, hắn đã cho con sói đen một phát. Nick nhảy lên đâm một phát vào giữa lưng Jin. Salmon Son hét lên thảm thiết, em trai. Đôi mắt hắn nổi tia máu, hắn hất văng Tần Thiên và Kata ra bỏ cả rìu chạy tới chỗ em trai hắn đang nằm ở chỗ kia. Hắn ôm em trai vào lòng với vẻ mặt buồn bã. Em trai hắn chỉ kịp giơ tay phải và thốt lên hai từ anh, rồi nhắm mắt tại thế. Salmon Son lúc này mặt đen như đít nồi không biết nói gì, hắn đặt em trai nằm xuống rồi đứng lên. Còn Tần Thiên và Kata lúc này run rẩy đi tới chỗ Nick hỏi sao cô lại ở đây, thì Nick báo cáo do tên móng vuốt bỏ đồng đội mà bỏ chạy nên cô mới đuổi theo đến đây. Lúc này, mắt của tên Salmon Son rực lửa, hắn gào lên muốn lấy xương cốt của cả ba làm quan tài chôn em trai hắn. Tất cả đều xông vào nhau. Nick bị hắn lên gối miệng phun máu, Tần Thiên thì bị hắn đấm vào mặt, miệng cũng phun ra máu, Kata bị hắn đạp một phát, miệng cũng phun ngụm máu. Tình thế lúc này cả ba người đều ngã ra, hắn lạnh lùng tiến từng bước. Tần Thiên không ngờ hắn thân hữu Tề Thiên, pháp lực vô biên, thấy không thể chơi được. Ba người đứng lên, Kata kêu Nick yểm hộ Tần Thiên chạy trước. Tần Thiên trước khi chạy trốn, anh quyết phải tiêu diệt kẻ địch. Anh bỗng thấy Sadio trên trời, trong đầu liền nảy ra kế câu thời gian để Sadio phi tới. Salmon Son hắn không thấy đau, còn cười vì hắn chưa chơi đã. Tần Thiên bắt đầu nói một tràng. Sadio đang sắp lao vào hắn, thì hắn né cái đầu rất nhanh làm Sadio đầu cắm xuống tuyết, ngọ ngọi đôi cánh. Salmon Son thể phải cắt từng miếng thịt, máu chảy đến khi khô cạn mới có thể bù đắp những tổn thương nội tâm của hắn. Bắt đầu có tiếng ầm ầm xung quanh chạy tới, Tần Thiên nghe thấy tiếng của tộc nhân kêu qua yểm trợ. Anh lóe nụ cười vì nguyện vọng của hắn khó mà thực hiện. Mọi người đã tới chỗ anh yểm trợ bao gồm Zana, tộc trưởng, Azuba, 17 tộc nhân Laza và 30 con sói. Tần Thiên còn châm chọc hắn ta, có thể thổi kèn gọi thêm người đấu công bằng làm hắn ta suy nghĩ một hồi, mới nói chiến tích hắn đã giết rất nhiều người da trắng, thích nhất là Lễ Nghi này. Hắn tức giận bóp nát kèn khi thấy anh giảo hoạt như hồ ly khiến hắn buồn nôn. Hắn biết hắn thổi còi không có tác dụng vì nhóm Tần Thiên đã giết hết rồi. Tần Thiên bồi thêm vài câu làm hắn run cả người, hắn vừa nói muốn anh trả lời một câu rồi phi lên chém anh. Zana đã cầm khiên đỡ đòn vừa rồi, Tần Thiên vẫn châm chọc hắn làm hắn bực mình rồi mất kiểm soát, ông không chào hỏi gì đã ra tay, thì không thân sĩ cho lắm, nếu như không chú ý, thì tôi đã xanh cỏ rồi. Salmon Son lúc này đôi mắt đầy tia đỏ, cười chửi anh, đây là chiến trường hơn nữa hơn 20 người bao vây tấn công một mình hắn, đó mới là không thân sĩ. Tần Thiên lại mượn lời của hắn chửi hắn đây là chiến trường. Một lúc lâu sau, một số tộc nhân và sói bị thương, hắn cũng bị trúng 2 mũi tên. Hắn trước đây đã chú ý thấy anh và đám thổ dân khác nhau, còn nói ngôn ngữ của bọn chúng. Hắn tưởng rằng do suối không già mang lại. Anh cười ha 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 và nói không phải với hắn lời cuối. Hắn không chịu thua, cầm rìu định chém chết anh thì phập vào người hắn. Hắn vẫn thốt ra nói, mày sẽ xuống 18 tầng địa ngục. Tên lừa đảo chết tiệt. Khi trời tối, mọi người bắt đầu đốt lửa sưởi ấm. Tần Thiên đang được gối đầu lên đùi của Nick. Azuba thấy Tần Thiên đã tỉnh thì nói to. Kata bực mình mắt nổi thành màu đỏ kêu Azuba đừng nói to làm kinh động đến anh. Zana hỏi han tình hình của anh. Tập phim đến đây thôi. Về sau nhóm Tần Thiên còn có những tình huống gì, mọi người nhớ đăng ký ủng hộ mình nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Tết sắp đến, mọi người nhớ đi đường cẩn thận, nhanh hay chậm vài giây đèn đỏ không là gì. An toàn trên hết nhé mọi người. Hẹn gặp lại tập sau nha mọi người.